Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc nơ. Chiếc nơ này mình có thể dùng để làm dây buộc tóc, trang trí, trên túi xách, trên quần áo, vòng đeo tay, vân vân. Sau đây chúng ta sẽ cùng bắt đầu nhé. Cấu tạo của chiếc nơ này gồm có hai phần, đó là một phần nơ lớn và một phần nơ nhỏ. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành làm phần nơ nhỏ trước. Đầu tiên chúng ta sẽ thắt một nút. Như thế này. Sau đó chúng ta đưa kim vào cái nút này, rút dây lại. Các bạn tạo giúp mình 13 bính. Sau khi tạo xong 13 bính, chúng ta sẽ có một cái dây bính như thế này. Sau đó các bạn đưa chân vào mũi thứ hai kẻ từ kim, mũi số 1, mũi số 2. Đưa kim vào chân số 2, thực hiện một mũi trượt. Tiếp theo sẽ làm một mũi nửa kép. Tiếp theo là 2 mũi kép. Một mũi kép thứ hai. Tiếp theo sẽ là một mũi nửa kép. Sau đó sẽ đến 2 mũi trượt. Tiếp theo là một mũi nửa kép. Tiếp theo sẽ là 2 mũi kép. Tiếp theo là một mũi nửa kép. Cuối cùng là một mũi trượt. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một hàng. Các bạn tiến hành lên một bính và tiếp tục thực hiện một mũi trượt vào cùng cái chân đó luôn. Đưa vào cùng vị trí chân này, thực hiện một mũi trượt. Chúng ta bắt đầu hàng số 2. Ở hàng số 2 này thì chúng ta thực hiện tương tự như hàng số 1, nhưng mà ở phía đối diện chúng ta vừa thực hiện được một mũi trượt. Chúng ta sẽ bắt đầu tiếp tục. Sợi len thừa này các bạn sẽ giấu vào vị trí giữa này luôn nha. Vừa rồi chúng ta đã thực hiện được một mũi trượt. Tiếp theo chúng ta thực hiện một mũi nửa kép. Sau đó đến 2 mũi kép. Tiếp theo là một mũi nửa kép. Sau đó sẽ đến 2 mũi trượt. Tiếp theo là một mũi nửa kép. Đến 2 mũi kép. Tiếp tục một mũi nửa kép. Và cuối cùng là một mũi trượt. Như vậy là chúng ta đã kết thúc hàng số 2. Chúng ta thực hiện một mũi trượt để kết thúc hàng. Chúng ta trượt vào cái chân đầu tiên này. Trượt vào cái chân đầu tiên này. Kim khâu len để giấu sợi len thừa.
Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được cái phần nơ nhỏ. Bây giờ chúng ta thực hiện phần nơ lớn. Các bạn cũng tạo một nút thắt giúp mình. Sau đó đưa kim qua nút. Các bạn tạo 27 mũi bính. Chúng ta sẽ tiến hành bắt đầu từ mũi số 2 này. Đầu tiên thực hiện một mũi trượt. Tiếp theo là một mũi nửa kép. Tiếp theo là 9 mũi kép. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tiếp theo là một mũi nửa kép. 1. Tiếp tục là 2 mũi trượt. 1 mũi. 2 mũi. Rồi đến một mũi nửa kép. Tiếp tục là 9 mũi kép. Tiếp tục là một mũi nửa kép. Và cuối cùng là một mũi trượt. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một hàng. Chúng ta bắt đầu thực hiện hàng số 2. Đầu tiên các bạn lên một bính. Thực hiện một mũi trượt vào cùng chân. Chúng ta xoay ngược lại. Đồng thời giấu cái sợi len thừa này vào giữa. Thực hiện một mũi nửa kép. Sau đó sẽ đến 9 mũi kép. Tiếp tục là một mũi nửa kép. Đều là 2 mũi trượt. Rồi đến một mũi nửa kép. Tiếp tục là 9 mũi kép. Tiếp tục thực hiện một mũi nửa kép. Và cuối cùng là một mũi trượt. Chúng ta thực hiện một mũi trượt để chốt lại hàng. Chúng ta cắt cái sợi len thừa này đi. Sau đó các bạn tiến hành móc hai cái đầu này lại với nhau. Chúng ta sẽ thực hiện một mũi trượt. Để nối hai đầu lại với nhau. Sau khi đã nối hai đầu lại với nhau như thế này, các bạn tạo 7 bính. Chúng ta sẽ tiến hành đưa cái phần nơ nhỏ này vào phía dưới. Cái mặt phải này chúng ta đưa xuống dưới này, cái mặt trái này các bạn để lên trên giúp mình. Như thế này. Sau đó chúng ta cuộn lại. Cuộn lại giáp vòng. Tới cái vị trí đầu tiên của lúc nãy chúng ta lên bính ấy, chúng ta thực hiện một mũi trượt vào đây. Sau đó chúng ta tiến hành chốt sợi, cắt len. Dùng kim khâu để giấu len thừa.
Chúng ta sẽ may cái phần nơ này lại. Chúng ta giấu cái sợi len thừa này đi. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành một chiếc nơ rất là xinh. Bài hướng dẫn của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào các bạn.